Vâng, Ninh Bình hiện nay đã lọt vào tầm ngắm của Caramel rồi. Vâng, quý vị, chúng ta sẽ cùng đến với những ngày tuyệt vời ngày hôm nay. Xin mời. Đâu rồi các thầy cô ơi, bao nhiêu vất vả trên bục giảng hôm nay xả hết đi nào. Các thầy cô đó lên đi nào, xin mời lắc vào dây. Hết mình lên nào, xin mời. Mát quá lên nào, xin mời. Vâng, một lần nữa xin được trân trọng kính mời tới toàn thể quý vị các chú chị ạ. Chúng ta sẽ cùng nhau trở lại với những bản nhạc hit nhất của vùng quê Tây Bắc của chúng ta ngày nay. Sôi động nhất để cùng chúc mừng cho tất cả các bạn. Hãy cùng chơi chị ơi. Lên nào quý vị ơi. Let go be no way. Hey. Tiến lên nào các thầy cô ơi. Chúng tôi nói rồi, những vất vả trên bục giảng hôm nay xóa đi nào. Rồi nào. Xin mời các thầy cô. Let go đâu đi đâu hey. Đâu rồi Điện Biên ơi, Ninh Bình đâu, Phú Thọ ơi, lên nào. Và đặc biệt là các thầy cô giáo đó. Lên nào các cô chú chị lên. Đâu rồi các đồng chí đồng nghiệp của anh Thao và chị Thảo đó, quý vị ơi, thủ trưởng cơ quan đơn vị trường học của hai trường đó, và các quý vị đó lên nào. Hôm nay các thầy cô đến từ các đơn vị trường khác luôn cũng có mặt, chúng tôi thấy ở Đông Lạnh cũng có mặt và cũng là xin mời quý vị. Ông đang phải hết tới được con chui chị ơi, không xây được không đây, ai xây được không đây nào, ai cùng không đây đến nào. Lên đầu giáo chủ ơi. Đang chờ sỏi ơi, ở ban có bị con phải xuống khỏi lên đi. Con có bị con đây, con ban à. Có bị con. Xin được đầu tiên nào. Để mà tiếp tục làm hội đồng của chúng ta, những con phố nào chúng ta không ngồi đến nữa, chúng ta hãy cùng nhau dọn dẹp đi để tạo ra một không gian để cho toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng múa xòe.
Quý vị muốn đặt cười là vòng truyền thống nhất của một người Tây Bắc đúng không ạ? Lên một chuỗi chiên. Ai muốn mời riêng gia chủ thì chúng ta cứ tự nhiên nâng mình nhá. Rượu của chủ nhà hôm nay rất là nhiều và rượu thì càng uống càng ngon, mà ngon rồi thì càng uống lại càng say, và say rồi thì lại không phải say rượu mà là say nghĩa, say tình. Xin mời quý vị chúng ta cùng nhau say nhau đi nào. Ở lầu sớm caramel này đó, kỳ đầu đây. Caramel đấy này, kỳ đầu đấy, kỳ là bê này, quay nét đẹp cái này được kỳ đầu ơi. Vâng, chúng ta sẽ chuẩn bị đến với những vòng xòe thân yêu. Mời quý vị chuẩn bị đi ạ, và chúng ta sẽ cùng hình thành những vòng tròn, những vòng xòe đặc trưng của dân tộc Thái thân yêu của chúng ta. Và hôm nay hội tụ về rất nhiều các thành phần dân tộc thân yêu của đất Việt Nam, chúng ta cùng hội tụ về với anh Thao và chị Thảo ngày hôm nay. Xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng tay trong vòng xòe thân ái. Biết tới được con mẹ với đồng ấy. Cái gì ban tổ chức xúc khởi ở ba rất là yếu nhạt. Chả nhiều kiểu lo sở liên để biết đỏ bếp của mẹ thì đồng ấy. Mà cần ẩm nó không có xe, một chút tỏ hơn nhớ đồng sùng đi. Tôi thấy một đại tài, ý ai, Thảo Thảo đây. Hey, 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 hey. Vâng. Quý vị thân mến, chúng ta sẽ cùng chúc mừng cho gia chủ. Nào chúng ta bên nhau, bởi ấy ai say sưa, bởi ấy vui trong hội ra đây quây quần múa vui liên hoan, ra đây mùa cùng bên chung rượu cần. Xin hát còn giòn chung chung mình ca múa rất đẹp, sẽ gái múa cùng anh điên cảm giác. Ôi nào anh múa cùng em, ôi nào em múa cùng anh trong tiếng kèn ngân vang, trong tiếng đàn rộn ràng, tung rượu cần từ trong màn hương tới đây, mang hơi nồng của muôn người dân tới đây, mà say mà mê mà chứa chan tình người thương nhau như vui trong một người này. Hãy múa vui bên chung rượu cần này. Vâng, và ống kính của kênh TV Sơn La đang hướng về với quý vị để có những ngày tuyệt vời, những đoạn video thật đẹp ngày hôm nay chúc mừng cho gia chủ. Và chúng tôi xin mời chị Thảo và anh Thao sẽ cùng di chuyển lên sân khấu đi ạ. Xin mời. Trong tả trong nay đầu chúc một chân già vì đầu lại qua năm tiền tổ hàng nguồn chúc mừng là chầu ăn sớm mấy năm.
anh cùng hót vang mừng niềm tin năm mới đến rồi bao bố xin tặng là xin tặng anh với anh bộ đội giải phóng với anh bộ đội cả thêm nào la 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 la. Nào chúng ta sẽ cùng đi
dừng tay bắt sang người mùa xuân đến ngàn hoa hè cười kính hà ơi sao lòng và các bạn thân mến, chúng tôi đã có flycam để ghi hình ảnh tuyệt vời nhất ngày hôm nay đang bay ở trên chân của giọt bắn ngày hôm nay nữa. Vâng, xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng nhiệt tình và nở nụ cười thật tươi nào. Xin mời. Hãy đón sang người mùa xuân đến ngàn hoa hè cười kính hà ơi sao non ơi. Hey! Những ngày đẹp tuyệt vời như ngày hôm nay chắc hẳn rằng khoảnh khắc này Caramel của chúng ta sẽ không thể không lưu lại những khoảnh khắc tuyệt vời như ngày hôm nay đúng không ạ? Và chúng ta sẽ cùng nhau bấm có vào điện thoại. Tăng tả này ơi, tăng tả này ủn tải ơi ủn tải, chuẩn bị khẩu sán với bán tăng nhẹ ơi, ủn tải ơi khẩu sán mấy, tăng tả tăng này cú sa, khi nào lại con nó sẽ đẩy bán khẩu sán ở hàng mi, phải hơn đấy tiềm tủ tiềm hóm ở chậu hết ở đây. Vâng, xin mời những phong tục tập quán của người Thái thân yêu của chúng ta. Không xuể không có tóc, không xuể trai gái không đến được với nhau, không xuể không có sự giàu sang phú quý đoàn kết. Và hôm nay những điều xuể này minh chứng cho sự chúc mừng đến với gia chủ của chúng ta. Hãy nở nụ cười thật tươi và nắm tay thật chặt để chúng ta chúc mừng. Hãy đón vào mình đồng ấy. Ơn bác Hồ nhiều mai muôn đời. Hey, nước nhìn cao cao em múa ca em yêu cuộc đời. Ơn bác Hồ nhiều mai muôn đời, vui sống trong độc lập tự do. Mình bầu múa vui ân em bước nhìn cao cao em múa ca em yêu cuộc đời. Ơn bác Hồ nhiều mai muôn đời, vui sống trong độc lập tự do. Xin mời những trái chiều đến từ gia đình hạnh phúc của chúng ta đúng không? Liên tục đến đường các con em bên nào ơi, nào mến nào man ơi, nào mến nào man và mến vào xuống các con em bên nào ơi, cứ đi xe này các bạn, đi mà xe này xe bạn đó con em bên nào ơi, xe tầm tạm đến tốc hả hốc cho vào nhà ơi, cái này xe nữa cái này giá là nó bên nào ơi. Trong chiến phục lòng ta thay nhau cùng xuôi hoa mong mùa sắc vẫn tươi vui làm mọi người ta chúc nhau bao đời thương lời nhớ trong niềm tin về mùa xuân tương lai. Hãy chầu hương ơi, năm lại phải lấy cái để sang là mình khảo sán đấy ở vấn đề để tìm hương đó chầu hương đó. Đất trường làm mi diện sầu hợp pi hà nôngพ่อแม่ตาได้ผู้già lệ dự lệ dằm lệ khuyên lệ long hàng mi để lầy sao mới bị đâu sẽ để hàng mi để lầy hạ những mi gần tay đấy đường lời nhớ trong niềm tin về mùa xuân tương lai. Chào bạn ơi đấng ta yêu cùng múa xòe nhịp nhàng chân ánh mắt thay lời nói tiếng trong chiêng rộn ràng ta mới cùng thay lời chào vòng xòe hoa vang màu sắc đó đời vui lòng mọi người hân hoan mừng cây lúa như được mùa ta chúc nhau bao lời thương lời nhớ trong niềm tin về mùa xuân tương lai. Chúc cho nhau trong một ngày mùa xuân hoa khoe nở. Vâng, xin quý vị và tượng trưng cho nụ cười không bao giờ tắt của quý vị sẽ dành cho nhau những lời chúc tuyệt vời. Lòng mọi người hân hoan mừng cây lúa như được mùa ta chúc nhau bao lời thương lời nhớ trong niềm tin về mùa xuân tương lai. Trong đường chúng ta chúng bán phải bán ngân ở hàng nào mi với chồng là vì nào ơi chúng ta chờ đợi trong ít phút nữa chúng ta sẽ được chào đón rất nhiều những lời chúc bằng rất nhiều hình thức. Vâng, đến với các bên nào ơi nào chào lên đấy nào chào lên hiệp bắc nhà lòng xe hay những cây nhà lòng xe hủy lại tin lại dù yên hăng nhớ lưng sông hai cánh em lại tin lại dù yên hăng nhớ lưng sông
hàng nhã lương xe Hồ Chí Minh. ngoài đầu ngựa chiến thơm hoa chim hót trong vườn non nước chỉ đừng vui thay không bao ngày mong chờ hồi mùa sẽ chẳng hương ấm nó trong hoài yêu thương hồi mùa sẽ chẳng hương ấm nó mới chẳng hương nếu là cùng chú siêu quên bên cái qua bên là ơi làm cái làm mát làm cái mà xuống cái lòng chảo nữa nào ba đây. Và hiện nay một chiếc chìa khóa xinh đẹp đang cầm trong tay của tôi, ai đánh rơi chìa khóa thì 5 chén rượu theo quý vị nhá. Giơ tay cao lên một chút này quý vị ơi, rất đẹp ạ. Đúng rồi. Cameraman là David Tướng đang hướng ống kính về với tất cả quý vị. Và những hình ảnh này, những đoạn video này sẽ được khắc ghi trong những năm tháng hạnh phúc của anh Thao và chị Thảo. Và lại rất là hiếm này. Đông người rừng đầy bóng dáng người mùa xuân đến ngàn hoa hè cười in là ơi sao lòng ơi sao lòng ơi đông người rừng đầy bóng dáng người mùa xuân đến ngàn hoa hè cười in là ơi sao lòng lẩu quá caramel thì đấy là bị đồng ơi. Bảo là nhặt được là 5 chén rượu, hóa ra chỉ cho MC uống thôi. Người đánh rơi lại không được uống quý vị ạ. Vâng, xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng tay trong tay cho vòng xòe ạ. Hey! Trong niềm tin về mùa xuân tương lai nào bạn ơi nắm tay nhau cùng múa xòe nhìn nhàng chân ánh mắt tay lời nói tiếng trong chim sục làm ta người thay lời chào vòng xòe hoa vang màu sắc tươi vui năm mọi ngày hân hoan mừng tươi vui nhân đường mùa ta chúc nhau bao lời thương đời nhớ trong niềm tin về mùa xuân tương lai. Thay lời nói tiếng trong chiều dục lòng ta vẫn người thay lời chào vòng xe hoa mang màu sắc tươi vui lòng mọi người hân hoan mừng tươi ngôi đường mùa ta chúc nhau bao lời thương lời nhớ trong niềm tin về mùa xuân tương lai. Hey!